Vietnam was dominated by China for 1,000 years before achieving independence. For the next 1,000 years, until the present day, Chinese cultural influence remained strong. The result is that a large portion of Vietnamese vocabulary is derived from Chinese. In fact, there are around 3,000 monosyllabic morphemes borrowed from Chinese. We refer to these features as từ Hán Việt, từ Hán Việt, Sino-Vietnamese vocabulary. Basically, we say morpheme rather than word because these vocabulary items tend to appear as parts of words rather than independent words in their own right. I'll show you what I mean. The word for heavy in Vietnamese is nặng, nặng. Cái thùng này nặng quá. Cái thùng này nặng quá. But we also have a Sino-Vietnamese equivalent, trọng, trọng. Like nặng, trọng means heavy. The difference is that trọng is not usually used independently. Rather, you see it in words and phrases like the following. Trọng lượng, trọng lượng. Quan trọng, quan trọng. Một quyết định quan trọng, một quyết định quan trọng. Nghiêm trọng, nghiêm trọng. Một tai nạn nghiêm trọng, một tai nạn nghiêm trọng. Tôn trọng, tôn trọng. Tôn trọng luật pháp, tôn trọng luật pháp. If you look at the meanings of these expressions, you see that they all relate to the meaning of heavy. And this is why it's useful to know these Sino-Vietnamese morphemes. It will help you understand why a word means what it means, which may help you remember a word more effectively. It can also help you guess the meaning of a new word. For example, here's another expression with trọng. Coi trọng, coi trọng. If you know coi means to look at, then can you guess the meaning of coi trọng? Maybe it will help to see it in context. Mình coi trọng ý kiến của bạn. Mình coi trọng ý kiến của bạn. Ý kiến means opinion. So the sentence means I value your opinion. Coi trọng means to value. Do you want to speak like a native speaker? Then work your way through our collection of self-study books. Look, people love them. Links are in the description box. Now let's look at 5 other Sino-Vietnamese morphemes and examples. Hoàn, hoàn, which means circle or round, and the native Vietnamese equivalent is vòng, vòng. Now, something circular or round is considered perfect or complete, so words and phrases with hoàn all relate to the meaning of complete or perfect. Hoàn toàn, hoàn toàn. Hoàn toàn đồng ý với. Hoàn toàn đồng ý với. Hoàn thành, hoàn thành. Hoàn thành một nhiệm vụ. Hoàn thành một nhiệm vụ. Hoàn thiện,
hoàn thiện, hoàn thiện một sản phẩm, hoàn thiện một sản phẩm. Hoàn cảnh, hoàn cảnh, hoàn cảnh khó khăn, hoàn cảnh khó khăn. Hoàn hảo, hoàn hảo, một giải pháp hoàn hảo, một giải pháp hoàn hảo. Đồng, đồng, which means same. The native Vietnamese equivalent is cùng, cùng. Đồng thời, đồng thời. Đồng nghiệp, đồng nghiệp. Jack là chồng, đồng thời cũng là đồng nghiệp của mình. Jack là chồng, đồng thời cũng là đồng nghiệp của mình. Từ đồng nghĩa, từ đồng nghĩa. Vừa và mới là từ đồng nghĩa. Vừa và mới là từ đồng nghĩa. Bạn đồng hành, bạn đồng hành. Bạn đồng hành trong một chuyến đi. Bạn đồng hành trong một chuyến đi. Nhân, nhân, which means person, human. The native Vietnamese equivalent is người, người. Bệnh nhân, bệnh nhân. Chăm sóc bệnh nhân, chăm sóc bệnh nhân. Nhân viên, nhân viên. Nhân viên toàn thời gian, nhân viên toàn thời gian. Nhân tạo, nhân tạo. Cái hồ này là nhân tạo, cái hồ này là nhân tạo. Nhân vật, nhân vật. Annie thích nhân vật Kendall trong series Succession. Annie thích nhân vật Kendall trong series Succession. Thất, thất, which means to lose. The native Vietnamese equivalent is mất, mất. Thất vọng, thất vọng. Thất vọng với kết quả này, thất vọng với kết quả này. Thất nghiệp, thất nghiệp. Dịch Covid-19 làm nhiều người thất nghiệp. Dịch Covid-19 làm nhiều người thất nghiệp. Thất hứa, thất hứa. Mình không muốn thất hứa. Mình không muốn thất hứa. Thất bại, thất bại. Thất bại là mẹ thành công. Thất bại là mẹ thành công. Tổn thất, tổn thất. Dịch Covid-19 gây tổn thất lớn cho nền kinh tế. Dịch Covid-19 gây tổn thất lớn cho nền kinh tế. Ưu, ưu, which means good, and the native Vietnamese equivalent is tốt, tốt. Okay. Ưu điểm, ưu điểm. Ưu điểm của Annie là kiên nhẫn. Ưu điểm của Annie là kiên nhẫn. Ưu tiên,
ưu tiên. Ưu tiên hàng đầu của Annie là công việc. Ưu tiên hàng đầu của Annie là công việc. Actually, my son. Ưu đãi. Ưu đãi. Nhà hàng này đang có ưu đãi. Nhà hàng này đang có ưu đãi. Tối ưu. Tối ưu. Một giải pháp tối ưu. Một giải pháp tối ưu. Okay, we've just learned 6 Sino-Vietnamese morphemes, 23 words containing those morphemes, and a lot of examples too. Please learn them by heart. Học thuộc lòng nha. Also, viết một câu có ít nhất 2 từ Annie mới dạy các bạn. Okay? I look forward to reading your sentence. I'd like to thank anh Ben Garner for supporting me on Patreon. Cảm ơn anh, I really appreciate it. If you would like to support me too, please follow the link on Patreon. Benefits for supporters include early access to my new episodes, ad-free content, a chance to have your questions answered in my videos, and lesson notes to accompany each video.